Bài thơ Cảm xúc mùa thu. Thu hứng, bài 1. Phiên âm: Ngọc lộ điêu thương phong thủ lâm, vu sơn vu giác khí tiêu sâm. Giang gian ba lãng kiềm thiên dũng, tái thượng phong vân tiếp địa âm. Tùng cúc lưỡng khai tha nhật lệ, cô chu nhất hệ cố viên tâm. Hàn y xứ xứ thôi đao xích, bạch đế thành cao cấp mộ trăm. Dịch nghĩa: Sương móc trắng xóa làm tiêu điều cả rừng cây phong, núi vu, kẽm vu, hơi thu hiu hắt. Giữa lòng sông, sóng vọt lên tận lưng trời. Trên cửa ải, mây xa sầm sát mặt đất. Khóm cúc nở hoa đã hai lần, làm tuôn rơi nước mắt ngày trước. Con thuyền lẻ loi, buộc mãi tấm lòng nhớ nơi vườn cũ. Chỗ nào cũng rộn ràng giao thước để may áo rét. Về chiều, thành bạch đế cao, tiếng chày đập áo nghe càng dồn dập. Dịch thơ: Lác đác rừng phong hạt mốc xa, ngàn non hiu hắt khí thu lòa. Lưng trời sóng rợn lòng sông thẳm, mặt đất mây đùn cửa ải xa. Khóm cúc tuôn thêm dòng lệ cũ, con thuyền buộc chặt mối tình nhà. Lạnh lùng dục kẻ tay giao thước, thành bạch chảy vang bóng